vẻ ngoài tuyệt đẹp của Triệu Lệ Dĩnh bất chấp tuổi tác. Cô là diễn viên mới của ngành điện ảnh, được đề cử giải Golden Deer. Câu chuyện truyền cảm hứng của cô đã lay động lòng người Triệu Lệ Dĩnh, 37 tuổi. Xuất hiện lộng lẫy với mái tóc xoăn dài, bộ phim cô thủ vai chính, Hỏa Lộ, đã lọt vào danh sách rút gọn giải thưởng Kim Lộc tại Liên hoan phim Trường Xuân. Hành trình từ một cô gái thôn quê trở thành nữ hoàng phim truyền hình của cô đã chứng minh sức mạnh phi thường của cuộc sống khắc nghiệt, thời gian không để lại dấu vết. Tình huống như thế này thường xảy ra trong cuộc sống. Ở độ tuổi này, Triệu Lệ Dĩnh đã rất tốt rồi. Ai có thể nghĩ rằng cô ấy vẫn còn trẻ. Này, con số 37 không phù hợp với những người bình thường như chúng ta. Có lẽ tất cả các bạn đều cảm thấy đã đến lúc phải lo lắng về nếp nhăn và đường chân tóc. Nhưng cô ấy thực sự có vẻ như đã uống một loại thuốc tiên. Ví dụ như hôm đó, cô ấy mặc một chiếc váy dài màu đen, cả người đung đưa trong ống kính, vô cùng duyên dáng. Mái tóc dài xoăn nhẹ buông xõa trên vai, đôi mắt và lông mày của cô ấy đều đang mỉm cười, và bạn có thể thấy cô ấy đang rất vui vẻ. Làn da của cô ấy sáng đến mức có thể vắt ra nước. Nó thực sự là một đại diện điển hình của tăng trưởng ngược. Nếu bạn xem chương trình phát sóng trực tiếp đó, có lẽ bạn không thể không thốt lên: ôi trời ơi, đây không phải chỉ là một người phụ nữ 37 tuổi, vẫn là một người mẹ. Sao, so với những minh tinh trẻ tuổi đã thành danh, cô ấy giống như gà mắc máu. Trạng thái của cô ấy thực sự không còn dấu vết của thời gian. Cô ấy từng có mái tóc ngắn và bản lĩnh như một nữ chiến binh. Cô ấy luôn hung dữ ở bất cứ nơi đâu, như một nữ chiến binh sẵn sàng ra trận bất cứ lúc nào. Nhưng lần này, cô đột nhiên đổi sang kiểu tóc dài xoăn, trở nên nữ tính, thanh lịch và quyến rũ hơn, khiến người hâm mộ trong phòng phát sóng trực tiếp vô cùng thích thú. Đó thực sự là nhịp điệu của làm say mê mọi người. Phim của Triệu Lệ Dĩnh lọt vào danh sách rút gọn của Liên hoan phim Trường Xuân, và tin vui đang tràn Angela Thomas nói về những gì xảy ra hôm nay thì thật là thú vị. Vào ngày cô ấy phát sóng trực tiếp, một tin tức lớn bất ngờ nổ ra. Bộ phim The Road to Fame có sự tham gia của cô ấy đã chính thức được đề cử cho giải thưởng Golden Deer của Liên hoan phim Trường Xuân năm 2025 cho phim hay nhất. Ngay khi tin tức này được đưa ra, nó đã ngay lập tức trở thành chủ đề tìm kiếm nóng. Hãy nghĩ mà xem, giải thưởng Golden Deer là chứng nhận nghiêm ngặt của ngành công nghiệp điện ảnh Trung Quốc, và tất cả các bộ phim được đề cử đều là những bộ phim hay nhất. Những nhà làm phim đó phải cho một số khuôn mặt những bộ phim có thể được đề cử giải Golden Deer đều không phải là những bộ phim tệ. Tất cả chúng đều là vật liệu thực, hàng hóa Slatermotor. Chỉ nên chúng ta đều biết rằng trong ngành công nghiệp điện ảnh, các diễn viên truyền hình luôn có phần lạnh lùng, nhưng lần này, Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh được bản thân bằng thực lực của mình. Không chỉ trong bộ phim truyền hình nóng bỏng, ngành công nghiệp điện ảnh cũng phải giữ thể diện cho cô ấy. Bạn nói xem, điều này có khiến Dương Mịch trông giống như một trò đùa không? Bạn biết đấy, Dương Mịch đã từng thử chuyển sang đóng phim trước đây. NHNG kết quả không được tốt lắm, và cô ấy bị chỉ trích là kỹ năng diễn xuất quá lố. Từ diễn viên quần chúng đến nữ hoàng điện ảnh, câu chuyện đấu tranh của Triệu Lệ Dĩnh thực sự cảm động. Nói về hành trình của cô ấy, bạn biết đấy, thực ra cô ấy không được học hành chính quy. Hồi nhỏ, gia đình tôi không khá giả gì. Tôi sinh ra ở một vùng quê bình thường thuộc tỉnh Hà Bắc. Ước mơ thuở nhỏ của tôi chẳng có gì đặc biệt. Vào năm 2006, khi mới 19 tuổi, cô đã làm nhân viên bán hàng tại nhà. Một ngày nọ, tôi tình cờ thấy thông tin đăng ký cuộc thi tìm kiếm ngôi sao Yahoo và nghĩ, thử xem sao. Tôi đã gửi một bức ảnh ID màu xanh. Không ngờ anh lại giành được chức vô địch trong nhóm của Phùng Tiểu Cương. Tuy nhiên, 7 năm sau đó, cô chủ yếu đóng vai phụ, như người hầu, cháu gái, chị gái. Thậm chí đạo diễn còn cho rằng khuôn mặt cô quá tròn. Ai mà ngờ được rằng năm 2012, cô lại gây sốt với bộ phim Truyền kỳ Lục Trinh của Vu Chính. Vai diễn Lục Trinh của cô vừa truyền cảm hứng vừa sống động. Sau khi phát sóng, bộ phim đã trở thành hit toàn quốc. Vào thời điểm đó, cô cũng đã giành được giải thưởng nữ thần đại bàng vàng. Sau đó, Come On Miller trở nên ngọt ngào hơn, và The Journey of Fire đã trở thành bản hit trong mùa hè, xếp hạng và khối lượng theo yêu cầu đang tăng nhanh chóng. Sau đó, cô trở thành nữ chính trong bộ phim cổ trang Vương Phi Công Chúa. Mặc dù có người cho rằng cốt truyện bị nhạt nhòa, nhưng lượt xem vẫn vượt mốc 40 tỷ. Bộ phim truyền hình sau này do You Know It Should Be Green Fat Red and Teen đã trở thành một bộ phim truyền hình về hưu và được phát sóng nhiều lần. Ngay sau khi ra mắt, bộ phim đã đạt được tỷ suất người xem tăng vọt lên vị trí thứ 2 trên toàn quốc
và giành được cả giải thưởng Phi Thiên và giải thưởng Kim Ưng, cô ngay lập tức khẳng định mình là nữ hoàng phim truyền hình thành thật mà nói. Sự nỗ lực và kiên trì của Triệu Lệ Dĩnh thật đáng ngưỡng mộ, bước ra từng bước một hoàn toàn một. Mình nhiều quan trọng nhất là tôi đã bị thương trong quá trình quay phim, nhưng tôi vẫn kiên quyết đứng trên sân khấu, mặc dù bị đau lưng và cột sống cổ. Cô ấy thực sự là hình mẫu của một người phụ nữ tuyệt vọng. Có người từng cười nhạo cô là nhà quê và EQ thấp, nhưng cô chẳng bận tâm. Mỗi lần vấp ngã, cô đều đứng dậy và để tác phẩm lên tiếng thay mình. Một sự thay đổi ngoạn mục so với Dương Mịch thì chênh lệch thật sự rất lớn. Đúng là một người leo trèo, một người xoay tròn tại chỗ. Nói về hai người này, những ngôi sao nữ hàng đầu sinh vào khoảng năm 1985. Dương Mịch nổi tiếng trong những năm đầu với Tiên Hiệp Kỳ Hiệp 3 và Cung Điện Khóa Tâm Ngọc. Nhưng những tác phẩm sau này của cô lại tệ hơn tác phẩm trước. Đến mức cô bị chỉ trích là kỹ năng diễn xuất quá lố. Ví dụ, bộ phim Cáp Nhĩ Tân năm 1944 bị chỉ trích là diễn như một màn trình diễn. Nó làm tôi cảm thấy như bàng quang của mình sắp vỡ tung. Ngoài ra còn có Nothing a Hot Pot Can Solve, nhưng thất bại tại phòng vé và nhận được phản hồi tầm thường. Điều đáng thất vọng nhất là bộ phim truyền hình mới Light of All Thing có cốt truyện tầm thường. Ngay cả người hâm mộ cũng bắt đầu cảm thấy rằng lần này sẽ không hiệu quả. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh bước đi rất vững chắc. Dù là phim truyền hình hay điện ảnh, cô ấy có thể miêu tả các nhân vật một cách rất chi tiết. Nó không hề giống phong cách cường điệu của phim thần tượng chút nào. Tú Tú của Dương Mịch bị chỉ trích là hoàn toàn không thể nhận ra và bối cảnh nhân vật ngày càng kỳ lạ. Nó khác xa với hình ảnh xanh ban ở cả hạt thỏa nở cách giữa hai người, giống như leo đỉnh Everest và xoay tròn trên mặt đất bằng phẳng. Một người đang chạy nước rút, trong khi người kia đang xoay tròn tại chỗ. Hai quỹ đạo hoàn toàn khác nhau. Bạn đã nói rằng khi những người bình thường nhìn vào những ngôi sao này, họ chắc chắn sẽ nghĩ thật là khác biệt, nhưng thành thật mà nói, Triệu Lệ Dĩnh đã truyền cảm hứng cho chúng ta rất nhiều với sự kiên trì và làm việc chăm chỉ của cô ấy. Miễn là bạn sẵn sàng làm việc chăm chỉ ở độ tuổi này, anh ấy vẫn có thể phát triển ngược và có vóc dáng tuyệt vời, thật sự là đáng ngưỡng mộ đến mức muốn ngã xuống. Ngày nay, những câu chuyện về người nổi tiếng thực sự ấm lòng. Bạn nói rằng Triệu Lệ Dĩnh đã đi một chặng đường dài và thực sự là bông hoa mọc từ đất, không dựa vào bối cảnh mà dựa vào kỹ năng diễn xuất được rèn luyện chăm chỉ của cô ấy. Câu chuyện trưởng thành của cô chắc chắn có thể truyền cảm hứng cho nhiều người trẻ và cho họ biết rằng cờ hờ cần kiên trì, họ có thể thành công ngay cả trong những thời điểm khó khăn nhất. Thành công của cô ấy thực sự không phải là ngẫu nhiên, đó là kết quả của sự tích lũy từng chút một trong những năm gần đây. Chúng ta cũng có thể thấy ngày càng có nhiều diễn viên như cô ấy nói chuyện thông qua tác phẩm của họ. Giống như cô ấy không sợ thất bại hay bị chế giễu, dựa vào tinh thần kiên cường của mình. Nhìn kìa, mặc dù anh ấy đã 37 tuổi, nhưng khuôn mặt anh ấy vẫn còn rất trẻ trung, vẫn còn bye bye yêu lắm tối. Thực sự hy vọng rằng xung quanh chúng ta sẽ có nhiều người chống lão hóa như cô ấy. Dù chúng ta lờ mờ gì, miễn là chúng ta làm bằng cả trái tim,